Chào mừng các bạn đến với clip mới của mình. Clip lần này mình sẽ hướng dẫn các bạn PK 1 1 phái thích khách. Muốn PK mạnh phái thích khách thì cũng phải do cách úp mỗi người nữa. Cách úp và cách chơi mỗi thứ chiếm một nửa tỷ lệ thắng. Thì các bạn PK hay nhưng mà úp bạn úp dởm thì cũng thua thôi. Tỷ lệ thua phần lớn phần nhiều. Đầu tiên thì hãy đi vào sát tường này, sát mép này để nhìn thấy đối phương là thuộc phái nào. Đó. Nếu gặp cung ấy, đầu tiên là chạy lòng vòng, né chưởng nó ra, nó hết chưởng rồi mình bắt đầu vào gần nó. Nhưng lưu ý là khi gặp cung ấy, đấy, nó đang giăng bẫy độc ấy, bạn đừng dại lao vào. Vì bây giờ mình giải thích nhá. Một, nếu mà trường hợp một bạn và đối thủ là cung ấy, ở trong cái vòng vây đấy, kể cả bạn dùng trường gì hay là đánh thường chăng nữa thì nó cũng không mất máu đâu, vì bạn đang trúng độc mà. Trúng độc thì không thể gây sát thương được. Trường hợp hai là nó đang chạy, mình đuổi theo, nó giăng bẫy độc phát, mình nhảy vào, mình bị đơ định thân mà bị trúng độc một chỗ thì lúc đó nó sẽ tung ngay mưa tên mà dội vào mặt mình, không thể đỡ nổi. Và đấy là chỉ có thua thôi. Nên lưu ý là khi nào chạy theo nó ấy, mình chạy vòng, không phải cứ chạy thẳng đi sau đít nó tỉa nó chết ngay ấy. Đấy, lúc đầu là dùng Kin Thunder xong mới thấy nó bị trúng chưởng của mình mới lao vào. Nếu chưa trúng chưởng thì bắt đầu chạy vòng, ở đằng sau nó dùng chưởng 2 21 214. Theo cách này thì kể cả gặp top đi hơn bạn mấy chục ngàn lực chiến vẫn có tỷ lệ win khoảng 30-40%. Khi đi PK33 cũng thế thôi, bạn đi sát tường mà để xem đối thủ là ai đã. Trước tiên là biết đối thủ của mình là ai mới có thể PK được, có thể đỡ được chưởng nó. Đấy, thấy nó tung chưởng mắt mình phải né ra một chỗ luôn, chạy đằng sau nó. Đấy, thấy chưa? Trúng độc phát là đánh không gây sát thương được nó luôn. Đấy. Đây còn pet nó đánh. Cứ nằm trong vòng độc đấy là không bao giờ đánh trúng nó. Tùy theo cách úp mà, kể cả bạn lực chiến yếu hơn mấy chục ngàn lực chiến không sao à. Vấn đề là đối thủ của bạn có biết PK phái đó không. Đấy. Bạn PK thì vào gần nó, vào gần đối thủ ấy, dùng kin 2, mình tính từ dưới lên 2, rồi bấm nhanh một phát nó lao ra hơi xa một tí bạn
chạy chạy vào gần nó tung ulti của nữ thần. Như thế nó bạo, tỷ lệ bạo nó sẽ lên khoảng trên 70%. Và như thế thì nữ thần nó sẽ phát huy hiệu quả hơn. Toàn gặp cung, không gặp những phái khác. Giờ này như ít người đi PK. Đấy, toàn gặp cung rồi. Đấy, chúng độc phát là đánh không dính luôn. Nếu theo cách như này các bạn chỉ cần lòng vòng né được trưởng của đối thủ là có khả năng win cao rồi. Giờ mà không né được, cứ dính úp thẳng vào mặt nó, mà mặt úp thẳng trưởng nó vào mặt thì chỉ có thua. Đầu tiên là né được trưởng nó đã. Kể cả đối thủ bạn yếu nhưng mà yếu nhưng cũng đôi lúc khinh địch cũng vẫn thua. Mình đã từng như thế mà vài lần. Ui, gặp top 1 vỡ mồm, phát nửa cọc rồi, đánh đấm gì nữa. Đánh không trúng cái này thì ui rồi, pet đập chết. Hơn mình gần 200.000 lực chiến, chả khác gì đánh boss rồi. Máu còn trâu hơn kia. Thì mình làm nốt một trận nữa rồi thôi. Toàn gặp boss. Bạn để ý nhá, có mấy con nó vàng mấy, có khi là kể cả bạch kim, cả server bạn chưa có đến bạch kim ấy. Nhìn con nó bạch kim rồi thì chắc chắn đấy là boss. Như ví dụ con này không có cái chữ khui gì trên đầu ấy. Đó, đấy là bot cho game nó cài vào để, vì bây giờ không ai đi PK thì game nó không muốn cho mình đợi ấy. Thế họ phải cài thêm bot vào để cho mình đánh, mà bot này nó thấy mình ở đâu nó cứ lao vào đánh, không có cái kiểu né hay đi chạy lòng vòng gì hết. Rồi mình tạm dừng clip này ở đây thôi. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like và đăng ký kênh mình. Cảm ơn các bạn.